Bọn Demogorgon đã đi đâu trong Stranger Things tập cuối vậy? Cái loài quái vật biểu tượng, cái con hoa ăn thịt người đã ám ảnh chúng ta suốt 5 bộ phim, tự dưng bốc hơi sạch sẽ đúng lúc sếp tổng cần chúng nhất. Nghĩ mà thương cho Vecna, một CEO khởi nghiệp đầy tham vọng. Kế hoạch của hắn rất hoàn hảo, mở vài cái cổng, sát nhập hai thế giới, IPO lên sàn chứng khoán địa ngục. Nhưng đến cái ngày trọng đại, ngày grand opening, thì nhân sự cấp dưới nghỉ việc không phép. Cảnh tượng lúc đó thật sự là một bi kịch quản trị nhân sự. Vecna lúc đó chắc là hoảng loạn lắm. Rõ ràng mình đã gửi location qua trí tuệ tập thể, aka Zalo nhóm rồi mà. Tụi nó thả tim, thả like ầm ầm, rồi không đứa nào đến là sao? Bên ngoài, thực thể Mike Flyer hay phó giám đốc công ty đang phải gánh tim còng lưng. Nancy thì cầm shotgun tương vào mồm, Jonathan thì phun lửa, Lucas với Mike thì ném pháo. Đau điếng cả người. Tôi tin là Mike Flyer lúc đó mà biết nói, nó cũng phải đang gào lên: Vecna, bunker đâu, AD đâu, sao để support nó hướng đạn thế này? Trong khi đó, bên trong trụ sở chính thì Vecna làm gì? Hắn đang treo lơ lửng, nhắm mắt tập trung. Chúng ta thì tưởng hắn đang niệm chú, nhưng thật ra tôi cá là hắn đang cố gắng gọi điện cho đám đệ tử. Alo, đội 1 nghe rõ trả lời, đang có mắt tổng, tụi bay đâu rồi? Sao lại? Thuê bao quý khách vừa gọi, hiện đang nằm ngoài vùng phủ sóng là thế nào? Sự vắng mặt này vô lý đến mức Vecna từ một kẻ phản diện lạnh lùng bỗng cosplay bà mẹ Joyce Byers ở mùa 1. Chỉ khác là Joyce đi tìm con trai Will trong phim Cậu bé mất tích, còn Vecna đi tìm đám con ghẻ Demogorgon trong phim Quái vật mất tích. Không chấp nhận thất bại vì lý do lãng xẹt, Vecna quyết định kích hoạt tính năng Find My Monster, tìm quái vật của tôi trên hệ thống toàn cầu. Hắn soi từng ngóc ngách của Hawkins, hắn nhìn qua mắt của người dân, hắn thấy dân văn phòng đang chạy deadline, hắn thấy mấy bà hàng xóm đang buôn dưa lê, hắn thấy cả đám trẻ con đang chơi D&D, nhưng tuyệt nhiên không thấy một cái mồm hoa 5 cánh nào. Cả đời hắn chưa có lần nào hắn bất lực đến thế. Và rồi, trong những giây phút cuối cùng, trước khi bị eo tiễn về cát bụi, Vecna đã bắt được một tín hiệu sóng não. Không phải từ Upside Down, không phải từ Nga, mà tín hiệu này phát ra từ châu Âu, cụ thể là thủ đô Paris, nước Pháp. Hóa ra, sau 4 mùa phim bị bóc lột sức lao động dã man, mùa 1 thì bị nướng chín, mùa 2 bị bắt làm thú cưng cho Dustin, mùa 3 bị xây da làm thịt viên, mùa 4 bị nhốt trong tù ở Nga, đánh lộn mua vui. Công đoàn Demogorgon đã quyết định đình công. Chúng nhận ra chân lý, đến kẻ ác cũng có ngày nghỉ phép của mình. Thế là thay vì chui lên Hawkins để bị Nancy bắn nát đầu, cả bầy đã bút vé đi du lịch chữa lành. Hãy tưởng tượng cảnh đó mà xem. Trong khi Vecna bị eo thông não bằng sức mạnh tình bạn, Mike Flyer bị nướng BBQ, thì lũ Demogorgon đang ngồi bên bờ sông Sen nhâm nhi rượu vang đỏ, thực ra là máu nhưng mà đựng trong ly vang cho nó sang, và ăn bánh sừng bò. Chúng chắc in Instagram với caption trốn xếp đi Paris, feeling cute, hủy diệt thế giới để mai tính. Đây không phải là lỗi kịch bản, đây là sự vùng lên của giai cấp công nhân quái vật. Kết lại thì Vecna chết không phải vì đòn chưởng của eo hay là cú đao phủ của mẹ Joyce, hắn chết vì tăng sông. Hắn thua không phải vì thiếu sức mạnh, mà vì thiếu kỹ năng quản lý nhân sự và chế độ đãi ngộ kém. Khoảnh khắc mà Joyce tung đòn bữa củi, tôi tin rằng điều cuối cùng hiện lên trong đầu của Vecna không phải là sự hối hận, mà là cơn giận tím người. Tao hận tụi bay, ít nhất cũng phải báo ốm, để tao còn biết đường mà thuê freelancer chứ. Tiền vé máy bay tụi bay lấy ở đâu? Và đó là lý do mà Stranger Things 5 đã kết thúc êm đẹp. Nếu Demogorgon mà không đi chữa lành, có lẽ Hawkins đã thất thủ. Bài học rút ra là đừng bao giờ làm xếp tồi, và nếu muốn giải cứu thế giới, hãy tặng vé du lịch cho bọn quái vật.